ngày 10 tháng 3 là chỉ có một ngày thôi, lễ hội Nghinh Ông của Chậm Láng. Sáng đi nước ông nè, rồi người ta giái, người ta cúng, giái cúng người ta xin keo, nghĩa là mình làm ăn cuối năm vậy đó. 200.000 cái ngàn chiếc ghe đi phải không? Với là dắt đầu, còn những chiếc ghe khác là chạy sao đuôi, cũng như là mình dắt lính đi vậy đó. Tới luôn, tới luôn, tới luôn, tới luôn, tới luôn. Chừng nào ông trứng cho keo ông lúc mới quay về, xịt dội lên rồi mới về. Còn ông mà không cho trứng keo chạy hoài vậy đó. Thôi chắc 3 giờ chủ nhà điện 3 giờ mình đi. 3 tháng Mình ra tới mình mấy giờ? 7 giờ. 7 giờ. Nhiều khi anh em xuống theo chơi là đâu dám dắt theo, nó chạy lắm, mình như là không chứ không quen nữa, nhưng là bị nguy hiểm nữa, cực lắm Hưng ơi, chứ phải dễ đâu, mà theo ngày này 10 mấy năm mẹ rồi. Là 90 tuổi rồi mũi nó khó khăn á, có học hành gì đâu, đi ra quải ra cản quải rồi làm, anh em nó làm phụ người ta rồi làm tới lớn rồi có vợ rồi cũng làm ở nhà này ngày bạn đái này. Ba đầu của em khỏi tủ rồi, để đi về cứ dọn dẹp để đi nó chưa tủ. Đi bơi. Có mình anh lớn à, mấy đêm nó còn lóc dốc luôn à. Rồi anh mới la ngoài cảng cá đó, rồi thấy tôm cá rồi của mấy ông chú là đem bên nhiều quá đi. Mình mới theo đi biển, xin đi biển. Trước khi mình đi mình phải xin là mình đi theo là mình làm thí công á. Mình làm lành lẽ xong xuôi đàng hoàng là chủ ghe nó mới mướn mình đi bạn ghe. Bạn ghe đó là anh nhớ một tháng nhiêu, một tháng có 200.000 thôi. Là mình xuống mình chỉ bắt 3 cá lặt vặt lên báo bao nhiêu tiền á. Mình mới xuống dưới mình thấy mong anh á làm ở đá bắt cá lớn cá to nè, mình mới học theo nghề đó, đừng mình lên nhảy lên đóng bán hàng khơi luôn. Tại ngày xưa cái nghề đóng đáy á, nghề đóng đáy có thể một người nuôi khoảng 7-8 người. Hồi xưa tiền tôm cá tiền dữ lắm, làm tiền bảo cái nghề đóng đáy này hồi xưa ai cũng mê á. Mà thật chất mình làm là mới biết cái sự cực khổ đó, đánh đổi bằng bản thân mới được đồng tiền lớn. Cái sự cực khổ không ai biết, có chỉ là mình ngậm ngùi với mình em dễ chứ biết trên bờ mới biết.
ở đây 4 bề nước biển không à. Nó có 8 cái chậu, mình sẽ ra mình tập đá xuống, mình tập đá xuống sắp xếp đáy xong rồi hoàng cái mình chạy tới chỗ đóng đáy á, rồi mình mới vính đáy lên, mình mới khâu vô nọc. Quay ông già đi tới rồi quay ông cái đây. Ngồi thả lỏng người ra đừng. Dạ tôi trên kệ quê tôi ở miền Dầm Lan, chuyện nghề làm biển cặp cả 4 mùa. Già trẻ gái trai đều dài nắng dầm mưa, đem sức cần lão làm bạn trong gió trùng dương. Tôi rất yêu thương cái nghề hà bạc, nước trong ra khơi về ánh nắng mặt trời, nhìn biển bao la xa cách cuối chân trời. Nhưng người bạn đãi lúc nào rạo rực niềm vui. Có nhiều khi phong ba là biển động mà tôi nằm nhà tâm tư nghe ức dòng mà dây cho biển lặng im cho thiền tôi lướt sông cho đòn ngự phủ cái ra khơi. Nghề chúng tôi yêu quý chốt cá một đời, trả tiền con nói lưu truyền về sau. Tờ cho cái chốt cá là một đời, tôi cá nãy giờ là nghề biển của tôi. Lặn xuống lên cục luôn. Rồi lát muốn đi tiểu ra đó hả? Ngồi nè. Rồi múc nước uống có bị gì không? Dạ, muốn nước uống, giờ nước nó uống nè. À không, ý là nước rửa đâu này Cũng kia. vậy à, cũng muốn. Nguyên cả biển. Cũng có biển mà nhồi đâu, mày gói mà. Không bình thường, nguyên cả biển. Đây là vậy đó, ăn đó, ế đó, đáy đó xong múc lên cắm đó luôn à. Nó chảy vô đâu phải cái ao đâu. Chảy thôi cái ao chạy dữ lắm. Coi nó chảy rồi. Nó đâu tụng cho nó. Còn trò này ai xây anh? Đây đây nè, đây bây giờ mới xây được cái này nè, đây nè. Kiến trúc sư hả? Kiến trúc sư đó, còn hơn kỹ sư rồi thiết kế đó. Ủa anh xây cái này hả anh Phong? Thì cái trò này tụi anh tôi làm chứ ai làm. Mới đầu đem cái cây này cắm á, là phải đem mấy cây nhỏ xuống cắm trước. Cây nhỏ xuống cắm nó mới có cái thế. Mới dựng cái cây nhỏ đó, chai cái gốc cây bự này nè, ngay cái cây nhỏ đó đỏ xuống. Ông làm cái to vậy là anh em làm phụ. Là ổng là người đứng nắm làm. Chứ một mình tôi làm được cái gì đâu. Tại anh em người tay chân phụ vô làm à vậy à. Anh là người đứng nắm, người chỉ huy. Nè, giống như nem luộc vậy đó. Thấy không? Ăn uống chung chạ ngủ chung vậy á. Như nem luộc trong nhà rồi nè, nem luộc trên bờ chưa bằng nữa. Đó vậy á. Ủa dạ ơi. Ở đây cũng sướng lắm. Mình ăn uống xong mình ngủ cái gì mình đợi nước lòng xuống chảy cái nó kiệt nước rồi xuống ra mình làm nó đục lên, mình cứ bắt sản lượng mình núi mình gửi về nhà.
nay kéo lên trúng không? Đồ rút dữ lắm mà các bạn ơi. Nay chủ nhà vô mấy tấn đồ, dành giá 7-8 triệu được. 300.000 ký. Bự nữa mấy triệu. Bự nữa là của chủ nhà nó ăn. Bự nữa mấy triệu kia. Để ai, lết đi để ai. Con này thu về lũng lá chầu xanh lũng lá là tình anh mất rồi. Cái nghề này là vậy á, làm xong lên cơm nước nghỉ ngơi tối cái làm tiếp. Đúng Mỹ Lan Vậy đó được. Mà cái khó nhất của cái nghề này là anh thấy là cái gì? Khó nhất cái này là lặn. Mình lặn mình gỡ đáy với mình phải đi cho chủ nhà, mình phải lặn cho tới đất. Đóng đáy cho chủ nhà phải tới đất. Tại sao phải vậy anh? Đừng cho đóng cái tôm cá nó nhiều. Phải lặn thật. Đó giờ anh làm cái này anh có gặp cái sự cố hay trục trặc gì chưa? Có người chết. Người đó là ở chung với anh luôn đó. Ở chung chỗ với anh luôn á, như vậy nè, mấy năm vậy nè, như vậy nè. Mà còn như hồi nãy lên cứ chiều vậy. Là như cái hoàng hôn mà em như cái mặt trời lặn này em chụp đó. Đó, ông ở trên đó thôi con vô con uống nước nấu trà đi. Chú lặn cái chú lên là chú cho em nấu. Anh vô uống nước trà cũng như là anh nấu xong suốt anh quay anh ngồi nè. Anh xúc bình trà xuống xong. Anh nhìn ra là anh không thấy ổng, tại trong nghề của mình là mình biết. Thấy không? Trong nghề của mình biết là đôi 3 phút là không thấy là thấy xong rồi. Chừng 3 phút là mình không thấy là thấy xong rồi đó. Anh mới la lên, như ở hai chậu gì nè. Anh mới la lên, ở ngoài kia nó chạy đi phụ anh phạch đáy nè, mình phạch lên, có cọng dây mình nắm phạch đáy lên. Đáy nổi lên là không anh nó chẳng mất. Rồi mất rồi. Anh Phúc là cái gì của rồi? cháu nội Đức Tôn. Còn ở nhà anh Phúc là đó giờ có mấy người đi biển? Nhà Phúc thì có hai anh em, thằng nó thứ hai, thằng kia thứ ba. Thằng Quang bệnh thì bây giờ trước mắt giờ nó bệnh tới giờ đâu có đi. Có xa nữa anh đi này còn có xa nữa. Nó đi không được. Rồi mắc đáy không biết làm sao. 2-3 người bạn kè ra bước chừng chục bước mà đi không được luôn, đi đáy á. Đi mà bữa kỳ đó mà có tiền mổ rồi. Đi khiến trời bữa đi không có tiền, lên bác sĩ nói bây giờ thôi giờ có tiền đóng vô mổ. Có tiền đâu đóng, phải đành đi về. Giờ mình đi chăm cứu xong mình trở lại mình nhận thuốc ha. Rồi một phần cảm ơn cậu nhiều. Thấy nó bệnh mà thấy nó qua mà thăm nó thấy nó ngồi đó, nó vịn 2 cái ghế mà chân mình mà sức chai mà chân mình nó khóc luôn. Mỗi lần qua thăm nó là mình cũng khóc luôn. Anh em cũng theo nghề vậy đó, mà vợ em bệnh đó, nó ở nhà lại nó không làm nữa. Em chưa có vợ, mình làm anh cả rồi phải lo phụ em út nó chứ giờ mình đâu dám bỏ nó. Anh em mà đâu ai bỏ được. Anh làm vậy giờ làm 2 rồi. Hai cái chân này cái lưng nó đi xuống rồi, đâu phải hay rồi đâu. Chứ mà ví dụ nó có tắc nghẽn nào mình làm cho nó bớt. Qua hàng xương anh làm nó hết á. Hàng xương nặng mà anh làm bớt á. Giờ lên làm cho. Giờ lên làm nha. Giá là hết làm rồi. 10 tháng 3 biết năm mấy không quên, đi ra ngoài chơi, ngoài hội chợ chơi về thì đón đường thằng này nó nhảy lên đầu xe nó ngồi. Đón đường ai? Đón đường thằng Phúc nè. Thằng Phúc nó nói thôi không sợ công an, không dám. Nó nói đây gì dầm láng có khúc đường mà làm gì mà sợ. Về tự nhiên cái đâm qua xe bên này,
Rồi bên đây chết người, bị thương người, rồi thằng Phúc này nó bất tỉnh luôn. Chở đi bệnh viện, rồi lo không có nghĩ ly CT cái đầu. Anh kêu tính bắn qua. Hồi xưa thì thằng Phúc nó hiền hậu lắm, rồi sau lại bị nạn vậy á. Khổ, nó khổ. Nó bệnh vậy á, nó quánh nó cơn khùng nó lên quánh vợ nó, rồi vợ nó sợ bỏ đi. Rồi vợ nó gì bánh tre nói với này nó mần, con nước biển gì đâu có nhiều tiền đâu, chúng thì còn ấy còn thắt rồi đâu có tiền. Vợ 2 con không có ăn, phải đó mình đi lo CT cái đầu cái coi có chấn thương đầu không ha. Vậy đi nói chuyện chơi đi nằm rồi. Nó hỏi cháu là ăn cơm chưa? Nó mới không sợ. Vì không như vậy. Mới vào mới mất. Tới từ mình nói. Biết không lại đi rồi mà chạy đầu này rồi chạy đầu kia cũng bòn tiền rồi đó. Cũng cả có 10 mấy rồi đó. Dạ. Năm rồi là anh Quang hả? Rồi năm rồi anh Quang mày cũng như là mấy chục luôn á, 60-70 triệu đó không ít đâu. Thầy đi đồ mới hôm qua rút thầy về đó không biết sao. Giờ hỏi thiệt ha, anh có yêu nghề này không? Cái nghề này hồi mà 13-14 tuổi á, 13-14 tuổi từ mà anh bước lên làm bạn đáy thì anh yêu nghề lắm. Mà theo như khoảng chục năm nay là anh không có yêu nghề này nữa. Phúc ơi mày hãy xuống đây đi cho vợ chồng út xì vừa lòng mắt vàng. Cũng tại vì bà Mừng nói ra nói vô mà mày xuống đây cho đành. Hay quá. Ôi thương tay cho bạn đáy nghèo hèn, đi một ngày chỉ có trăm mấy ngàn đồng bạc, lăn hộp tối ngày lâu mũi chảy máu cam. Thằng Phúc mới lẽ làng chạy đến tiệm con Hương mua gói thuốc qua may, gặp vợ thằng út xì đưa cho ấy ổ bánh mì. Vợ út xì nói Phúc ơi em rang đi nước này nước tới chị sẽ tính sao. Lòng vợ Phúc phải chịu cảnh mang bao xuống xuồng. Tư Hải vượt khỏi hỏng giam, Phúc dòm vô thớt thấy nàng bận tâm. Lòng gia Phúc phải nhớ thương thầm, nên đành quánh mặt hướng về bà cai. Hay quá, vỗ tay. Là ca theo cái xã này rồi đó. Trời giông mưa cỡ nào em cũng đi á, tới giờ là em đi rồi, em đâu có láng được. Như trên bờ giông mưa thí dụ em còn làm gì em còn láng hết mưa đi, còn cái nghề của anh nè. Tới giờ đi làm cỡ nào cũng đi á, giông mưa cỡ nào cũng đi làm á. Ở lạnh. Ngày này mình cũng muốn lên bờ lắm, mà mình lên bờ mình đâu có biết việc gì trên bờ mình làm đâu.
Mà lên bờ là sao lủi lo với mà làm không được đi là gia đình mình là cha mẹ vợ con em út nữa. Mình láng làm chứ thật ra là cái nghề này là mình không muốn làm nữa. Nước trong lỗ chỗ đây nè, nước lên mình nhảy xong nước ép nước lên á, ở trên đây nè mình lắc nó ra lại múc nóng cái không. Ôi chà khỏi đỡ vậy, ngứa chết mẹ luôn. Nước không à. Hạ bạc lắm em ơi. Em nghĩ buổi tối làm nó đó, đâu nào thấy ai đâu. Thì mình đụng chuyện lên cái mình mới la lên, người ta mới qua. Còn mình âm thầm mình làm đâu ai biết. Mà lặn dưới mình làm láng quá đó, mình lên không được. Mình lên ở đường cái đất hơi, cái mình quay là mình buông tay này, nước nó chảy xiết luôn. Mặt nó bệnh ở dưới biển, nước nó chảy sấy. Nhiều khi anh lặn mấy lần buông tay, thì chụp đi mấy con dây leo lên, nhiều khi đụng mẹ lũ lôi gì chết cái mất xác luôn, kiếm quá đâu. Đuối không anh? Mệt cũng xỉu luôn. Cái ngày này nè với cái ngày đáy mệt, cái ngày mà xuống với ngày này là mệt lắm. Rồi cái này mình thức nguyên đêm đó. Ngày xong về đúng không? Giờ thức nguyên đêm, anh đem đâu về ngủ được, ngủ được thức. Giờ lên bên biết làm gì không? Biết chứ. Được nè, đấy. Vô. Đã. Ngồi ngon mà thiếu bạn nè. Vô anh em ơi, lụ hút uống bà Khang đau lưng.
ra nhỏ vô anh. Gom về tới ngày tới tháng lại. Rồi vậy đi. Mà anh đi khổ làm cái phút đủ và nó đối với nó làm gì. Anh khổ lắm, đúng rồi. Nè. Khúc mà mình làm xong dưới biển mình quay ghe về á thì mình lại nhìn lại cảnh vật ở dưới chỗ mà mình làm hồi xưa giờ nó cũng quen thuộc với mình lắm, mà mình cũng buồn lắm chứ. Mình chính là về mình nghĩ mà không có nói với anh em ai á. Mười mấy năm trong nghề, lần đó là mình cố tâm làm về bờ là mình nghỉ luôn á. Là bà vẫn dự định đi buôn đi mua đó, thì còng chéo cho anh đi qua vườn đại là phụ nó công chuyện. Làm gì? Cát công chuyện nha. Anh nhưng mà anh biết làm này là phạm pháp không? Biết chứ. Đời sống mà em, mà đời sống mình phải làm chứ.